Từ bao giờ mà sự kiện điện ảnh danh giá hàng đầu thế giới như Liên hoan phim Cannes lại biến chất trở thành cơ hội đổi đời của những mỹ nhân vô danh và rẻ tiền như vậy? Tháng 5 thường niên là khoảng thời gian giới truyền thông và người hâm mộ cả thế giới đổ dồn sự chú ý theo dõi Liên hoan phim Cannes, một trong những sự kiện hoành tráng hàng đầu của làng điện ảnh toàn cầu. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt Theo. Nhưng càng ngày, người ta lại càng phải đặt chấm dấu hỏi cho một liên hoan phim vốn được tôn vinh là danh giá. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Những sự kiện thảm đỏ dài ngày được lấp đầy mới những người đẹp vô danh, thích chơi chọi khiến công chúng hoang mang tột độ. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra với Cannes vậy? Ngày hội tiền lương của gái mại dâm hạng sang và người mẫu hàng đầu bên cạnh sự xuất hiện của những ngôi sao nổi tiếng được báo chí săn đón, những tác phẩm điện ảnh được vinh danh thì liên hoan phim Cannes còn được Elina Ha, một tú ông khét tiếng, gọi là ngày hội tiền lương lớn nhất trong năm. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt Theo. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Sau khi Na bị bắt vào năm 2007, mọi người mới được biết thêm nhiều điều về những góc tối ở liên hoan phim Cannes. Trước khi bị bắt, Na từng cung cấp 50 người đẹp đến từ khắp nơi trên thế giới cho những khách hàng nam giới giàu có ở Trung Đông. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Công việc của Na là liên lạc, đón các cô gái ở sân bay rồi chở họ đến du thuyền của Garda Phi Con và các du thuyền siêu sang khác đậu trên vịnh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Những người hoạt động dưới trướng Na gồm cả người mẫu, hoa hậu và gái gọi chuyên nghiệp. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt Theo. Từ Hollywood Reporter đưa tin. Cũng có những người bị lừa lên du thuyền hoặc khách sạn để các khách hàng nam cưỡng bức, nhưng phần lớn những người đẹp đều tự nguyện. Tại liên hoan phim Cannes, ngành kinh doanh lớn thứ hai sau phim ảnh chính là tình dục. Để thu hút sự chú ý từ những khách hàng giàu có, những cô gái gọi cao cấp thường ăn vận lồng lộn chẳng kém gì minh tinh bằng bạc. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Thậm chí, có người cao tay còn móc nối được suất tham dự thảm đỏ. Nhà phê bình Roger Ebert từng phát biểu, gái gọi nhan nhản tại Cannes tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Đó là những cô ăn vận lộng lẫy và không hút thuốc. Chẳng thể nào phân biệt được đâu là gái gọi nếu họ không chủ động ra hiệu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Kristen M. David, tú bà nổi tiếng ở Hollywood khi bị bắt giữ đã khai báo, giá của người mẫu hàng đầu thường cao gấp 5 lần gái gọi hàng sang. Họ thường phục vụ theo giờ. Một đêm, người mẫu có thể kiếm tối đa 40.000 USD, tương đương gần 1 tỷ đồng. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. David còn khẳng định đường dây của bà tập hợp toàn những gương mặt hàng đầu trong làng thời trang, từng sải bước trên sàn catwalk của Victoria's Secret, Ford, L'Oreal, Michael Kors và Gucci. Timmy Seco, chủ một đơn vị quản lý người mẫu nói, đây là điều tất yếu khi bạn muốn trở thành người mẫu. Nếu không có sản phẩm để bán, thứ bạn có chỉ còn thân xác. Kiếm tiền trong sạch không hề dễ dàng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Việt Theo. Có quá nhiều người đẹp nhưng công việc lại hạn chế vô cùng. Cơ hội đổi đời của những nữ diễn viên vô danh năm 2014, Harvey Weinstein hẹn gặp riêng nữ diễn viên Kellyanne Noble tại hành lang một khách sạn ngay sau khi trở về từ thảm đỏ Cannes. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt Theo. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Sau một cuộc đối thoại ngắn ngủi, nam đạo diễn đã dụ dỗ nữ diễn viên 27 tuổi vào phòng riêng để tiện bề thảo luận về những dự án phim phù hợp với cô. Đó là một việc quá đổi bình thường ở châu Âu nên Kellyanne đã chẳng may nghi ngờ. Theo những gì Kellyanne kể lại, những chuyện xảy ra sau đó thực sự là ác mộng kinh hoàng nhất cuộc đời cô. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Việt Theo. Harvey đã khóa chặt cửa phòng và lao tới cưỡng hiếp cô một cách thô bạo.
Sau khi thỏa mãn được thú tính của bản thân, ông Hoàng Hoa Leo không quên hứa hẹn một tương lai sáng lạng dành cho Kajean. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi thắng kiện kẻ đã cưỡng bức mình, Kajean đã vén một phần bức màn bí mật về những góc tối, xấu xa đằng sau sự hào nhoáng của căn câu chuyện trên chỉ là một ví dụ điển hình đã bị phanh phui trước công chúng. Còn tảng băng chìm khổng lồ phía dưới là những điều ai cũng biết nhưng chẳng ai dám nói ra. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài cuộc đổi trác tình, tiền giữ chân dài và đại gia, còn tồn tại một loại đổi trác khác cũng nghiệt ngã không kém. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Càng chính là cơ hội cho những nữ diễn viên vô danh tìm tới các đạo diễn, nhà sản xuất phim nổi tiếng để thu hút sự chú ý. Họ tình nguyện đổi thân xác để lấy một vai diễn trong phim điện ảnh, giành giật từng tia hy vọng bản thân có thể một bước nhảy vọt lên đỉnh cao của danh vọng bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những cò mồi cũng chẳng phải để chân. Họ đóng vai trò dẫn dắt, môi giới người cung cấp và người có nhu cầu đến với nhau. Vì vậy, hiệu suất tại Cannes luôn thuộc hàng chất lượng. Đây cũng là lý do liên hoan phim kéo dài đằng đẵng 10 ngày nửa tháng mà ngày nào cũng trực ních những nhân vật súng xính áo quần, ăn mặc chỉ sợ không thể lồng lộn hơn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mang tiếng một liên hoan phim hàng đầu nhưng càng ngày càng ít thấy sự xuất hiện của những ngôi sao hàng A tại Cannes. Thậm chí thảm đỏ năm nay còn chưa có sự xuất hiện của bất kỳ một cái tên quyền lực nào. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thay vào đó là dàn người mẫu nổi tiếng giúp lấp liếm phần nào sự thiếu hụt, nhưng số lượng người nổi tiếng chẳng thể nào đọ lại được một số lượng đáng kể những nhân vật vô danh, chẳng ai biết mà gọi tên. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Như thể tất cả những mỹ nhân vô danh đều tề tụ về đây, giành giật với nhau cơ hội đổi đời trong mơ. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chỉ cần có tiền là bất cứ ai cũng có sức trên thảm đỏ. Bên cạnh những minh tinh hàng showbiz, những diễn viên đến với Cannes với mục đích tuyên truyền phim ảnh, thì những năm trở lại đây, netizen chứng kiến sự đổ bộ ồ ạt của những mỹ nhân vô danh, làm đủ mọi trò lố để tạo phốt và nổi tiếng. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hết ngã dúi dụi tại thảm đỏ lại đến ăn mặc hở hang, lố lăng, rất nhiều gương mặt không tên tuổi, hot girl mạng xã hội Trung Quốc khiến showbiz phải mất mặt. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những năm gần đây, vé đi thảm đỏ Cannes đã trở thành công cụ sinh lợi của các doanh nghiệp nước ngoài, cuộc thi sắc đẹp và du lịch lữ hành. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một nhân viên phụ trách cho biết, bởi thảm đỏ Cannes không cho chụp ảnh selfie, trong khi đó tới đây quan trọng nhất là phải có ảnh chụp. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chính vì vậy, ngoài những giá cho vé mời kia, sẽ cần phải chi thêm khoảng hơn 200 triệu đồng cho các chi phí đi kèm. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mức giá 500 triệu đồng cho một cơ hội được xuất hiện trên thảm đỏ Cannes là chuyện quá nhỏ với những hot girl Weibo hay trụ shop bán hàng online tại Trung Quốc. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì vậy, sự xuất hiện ồ ạt của những gương mặt lạ hoắc, thích gây chú ý tràn ngập thảm đỏ liên hoan phim. Người Trung Quốc vẽ bàn với những hình ảnh lố lắng, rẻ tiền của những hot girl vô danh trên thảm đỏ Cannes, nhưng như vậy đã là đủ? Câu trả lời chắc chắn là chưa. Ảnh đẹp để làm gì khi chỉ để đăng tải lên trang cá nhân và những tạp chí vô danh? Vậy làm thế nào để thu hút từ sự chú ý của những tờ báo uy tín hơn? Nếu bạn không có một nhan sắc nổi bật trời ban, thì làm lố là phương án tối ưu nhất. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Thảm đỏ Cannes qua các năm đều không thiếu những trò hề khiến công chúng phải ngán ngẩm lắc đầu. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tất cả những gì có thể tưởng tượng về thảm họa thời trang đều quy tụ đủ đầy tại Cannes. Từ các khách mời vô danh mặc những trang phục quái đản cho đến những người đẹp khoe thân hết sức có thể, bất chấp phơi bày vùng kín trước đông đảo khách mời, báo chí và khán giả. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không biết từ bao giờ thảm đỏ Cannes đã trở thành cơ hội đổi đời của mỹ nhân khoe thân rẻ tiền như vậy, không cần lo sợ bạn sẽ trở thành nhân vật lố nhất thảm đỏ. Bởi chắc chắn còn có người còn lố hơn cả bạn nữa. Đừng lo mình sẽ trở thành người đẹp hớ hênh nhất Cannes tại Cannes, chỉ tồn tại khái niệm hở bạo hơn chứ không hề có chuyện hở bạo nhất. So với những thảm đỏ đình đám khác thì Cannes đã biến chất trở thành thứ gì thế này? Hãy thử đặt thảm đỏ Cannes lên bàn cân so sánh cùng Met Gala 2019, sự kiện thảm hồng với record về yêu cầu khách mời tham dự phải mặc thật quái, thật lố. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng sự khác biệt giữa sự lố của Cannes và Met Gala lại khác xa nhau một trời một vực. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Màn lột xác 4 lần của Lady Gaga gây sốt tại Met Gala 2019. Mặc dù lột đến tận lực đến tận lớp nội y mới dừng nhưng không ai phủ nhận được cái chất nghệ thuật trong ý đồ của nữ minh tinh. Tất cả những tạo hình độc đáo và đặc biệt tại Met Gala hoàn toàn ở một đẳng cấp khác khi so cùng Cannes. Thậm chí, tại những thị trường giải trí nhỏ hơn như Trung Quốc hay Hàn Quốc, sự kiện thảm đỏ đều diễn ra vô cùng chỉnh chu với danh sách góp mặt toàn những gương mặt đình đám và những tên tuổi gạo cội. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những trường hợp cố tình gây sốt tạo sự chú ý đã giảm rõ rệt theo thời gian. Cho đến thời điểm hiện tại, những thảm đỏ đình đám nhất hai quốc gia châu Á này đã hoàn toàn vắng bóng những hình ảnh lố lăng không đáng xuất hiện trong một sự kiện tầm cỡ nữa rồi. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chính sự khác biệt này khiến người hâm mộ càng thất vọng với chất lượng sự kiện thảm đỏ của một liên hoan phim danh giá, mang tầm cỡ thế giới như Cannes. Thảm đỏ tại xứ sở Kim Chi chưa bao giờ khiến công chúng phải thất vọng. Thảm đỏ của Trung Quốc cũng chỉnh chu và tinh tế lạ thường khi không có sự xuất hiện của những hot girl mạng xã hội. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Khi mục đích chỉ còn xoay quanh hai chữ doanh thu thì sẽ chẳng bao giờ khá lên được. Trong ngày thứ hai diễn ra thảm đỏ Cannes, nữ ca sĩ Lý Vũ Xuân đã được nhà thiết kế nổi tiếng Olivier nhận xét là Angel on Air, thiên sứ, và giới truyền thông quốc tế cũng dành tặng mưa lời khen cho tạo hình đẹp nhất. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không chỉ thế, Lý Vũ Xuân còn được một mình khoe sắc trên thảm đỏ trong vòng 5 phút. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những đặc quyền này khiến công chúng phải đặt câu hỏi, liệu Lý Vũ Xuân có thực sự xuất sắc đến thế? Những lời tân bốc quá đã dành cho Lý Vũ Xuân khiến netizen không khỏi nghi ngờ thực tế. Việc được dọn đường là một ưu đãi đặc biệt của một nhãn hiệu nổi tiếng hợp tác với Cannes. Lý Vũ Xuân là người đại diện trên toàn cầu của nhãn hiệu này nên mới được hưởng đặc quyền như vậy. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Olivier cũng là nhà thiết kế chính của thương hiệu nói trên. Khách quan mà nói, những câu chuyện được nói bên trên cũng đều xoay quanh đồng tiền. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lợi nhuận chắc chắn không chỉ đến từ sự tài trợ của các nhãn hiệu. Những góc khuất của liên hoan phim Cannes mới tạo nên những khoản thu khổng lồ khiến nhiều người đỏ mắt thèm thuồng. Tuy nhiên, mỗi sự kiện uy tín và chất lượng chắc chắn không bao giờ đặt lợi nhuận lên hàng đầu như Cannes. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đó cũng chính là lý do ngày càng ít những ngôi sao quốc tế quyền lực xuất hiện tại liên hoan phim quốc tế này. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hào quang đáng lẽ ra chỉ thuộc về những nghệ sĩ, diễn viên chân chính này đã phải san sẻ cho những gương mặt trẻ tiền và vô danh.